Bài thơ Khúc ca êm đềm, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Em dịu dàng có biết rằng anh bao ngày mê say, muốn cùng em hòa nhịp vũ điệu hôm nay. Anh nhìn theo đôi mắt của em như tay vẫy, cho anh con đường và dẫn anh tới đây. Em lần đầu gặp như nam châm hút anh rồi, lần kề em dấu yêu cùng đi suốt cuộc đời. Và tim anh rung lên khi cùng em sánh đôi, anh bàng hoàng gặp em tình yêu đến tuyệt vời. Rồi bao điều ngất ngây, niềm tin mới cuộc đời, và từng ngày đẹp tươi đời yên vui mãi trôi. Khúc ca êm đềm anh hít hà nhẹ nhàng, hương thơm cổ em mịn màng, lời ngọt ngào anh trao bên tai em dịu dàng. Dù có ngày xa anh, em còn nhớ miên man khúc ca êm đềm em dịu dàng ngọt ngào trong vòng tay anh khẽ khàng. Ngàn nụ hôn cho thời gian cùng em mênh mang, và rồi từ hôm nay em là hướng anh đi khúc ca êm đềm. Anh nhìn em mềm xoay. Mong cùng em cùng quay nhịp nhàng, môi anh môi em đắm mê say. Nơi anh bên em chưa biết nhiều, cho anh cho em đắm mê say, say sưa không quên năm tháng. Bài thơ Khúc ca êm đềm, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng.